Tôi không dám chửi thề trên mạng nữa. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Đêm khuya lướt video ngắn, tranh cãi với mọi người trong khu vực bình luận. Tôi đã gửi một tin nhắn lớn để chào hỏi anh ấy. Người kia không nói gì nữa. Hắn im lặng nửa ngày, gửi một câu hê hê. Tôi sẽ đi ngay bây giờ. Tôi chỉ muốn cười. Đột nhiên xuất hiện một hình đại diện hoàn toàn xa lạ. Tin nhắn từ hắn. Hóa ra là địa chỉ của nhà tôi. Tim tôi đập thình thịch. Nhanh chóng trả lời bạn là ai. Người kia không còn để ý đến tôi nữa. Suy nghĩ rất lâu, tôi không thể nhớ anh ta là ai. Ảnh đại diện tối, không ghi chú tên mạng là biểu cảm của một cái đầu lâu. Đùa thôi. Chắc là trùng hợp. Có lẽ chỉ là gửi nhầm người thôi. Tôi đành phải xóa anh ta đi. Tiếp tục lướt video. Vừa bấm vào một video, phía trên màn hình lại bật lên tin nhắn. Tôi bấm vào xem. Trong lòng nhất thời lại là hình đại diện màu đen này. Anh ấy gửi một bức ảnh. Trong ảnh là một chiếc xe buýt trống rỗng. Màu đen. Chỉ có bảng đèn cuộn lết ở phía trước. Phát ra ánh sáng đỏ yếu ớt. Mắt tôi lập tức bị chữ lan trên bảng đèn thu hút. Đường số 13 hồ chứa nước đường đập tử đi đến trạm cộng đồng. Trạm cuối của chuyến tàu đêm này. Chính xác là khu phố tôi sống. Nghĩa là sao? Hắn đang đến chỗ tôi. Không phải tôi đã xóa nó rồi sao? Tim tôi đập nhanh hơn. Cảm thấy có gì đó không ổn. Lúc này tôi nhận thấy một chi tiết. Góc dưới bên phải của ảnh hiển thị một nửa bàn tay của người chụp ảnh. Mặc dù ánh sáng rất tối, nhưng có thể mơ hồ nhìn thấy có một cái gì đó dài trong tay anh ta. Đó là một con dao. Lưng tôi toát mồ hôi lạnh. Anh là ai? Anh muốn gì? Tôi hét lên những lời chửi thề. Văn bản và giọng nói được gửi đi vài cái. Người kia lại im lặng. Chờ nửa ngày không thấy trả lời. Tôi không thể ngồi yên, ra khỏi giường đi. Mở rèm cửa ra và nhìn xuống cầu thang. Đêm yên tĩnh, con đường chỉ có đèn đường mờ. Đừng nói là xe buýt, ngay cả ảnh cá nhân cũng không có. Tôi cảm thấy mình quá nhút nhát. Đối phương chỉ dùng một bức ảnh mà có thể làm tôi sợ như vậy. Nhưng trong lòng lại không kiềm chế được hoảng sợ. Tôi vào bếp, lấy một con dao làm bếp ra khỏi kệ đồ dùng nhà bếp. Trong miệng có Đường Từ Tính. Dám sao? Tôi sẽ cho anh biết ý nghĩa của việc không quay trở lại. Ai sợ điện thoại di động của ai đổ chuông. Một tin nhắn bật lên. Anh ấy lại gửi một bức ảnh. Vẫn là chiếc xe buýt tối tăm đó. Máy ảnh hướng thẳng vào bảng đèn chữ cuộn. Còn 2 chặng nữa là đến khu vực tôi rồi. Hắn càng ngày càng gần tôi. Thật là một thằng điên. Trái tim tôi bị treo lên. 2 bước vào phòng khách, khóa cửa lại. Sau đó lấy điện thoại di động ra và gọi điện thoại báo thức trực tiếp. Này, cảnh sát. Tôi muốn gọi cảnh sát. Có người muốn hại tôi. Muốn đuổi bạn phải không? Hắn đang trên đường đến. Trong tay còn có một con dao. Tình huống này chúng tôi coi là đe dọa. Bạn có thể đóng chặt cửa sổ. Nếu anh ấy thực sự đến, chúng tôi sẽ ra cảnh sát bắt giữ. Sau đó, cảnh sát ghi lại địa chỉ của tôi và yêu cầu tôi thêm dấu chi tiết cho sĩ quan an. Đe dọa nghi phạm, gửi lịch sử trò chuyện đe dọa cho anh ta để làm bằng chứng. Sau khi thêm cảnh sát an, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn của tôi và ảnh đại diện màu đen. Chuyển tiếp tất cả, bao gồm cả thông tin riêng anh ấy. Vài giây sau, bên kia lại gửi đến mấy dấu hỏi và nói rằng bạn không gửi gì cả. Ôi, hơi thở của tôi trở nên dồn dập. Vội vàng chụp thêm vài bức ảnh nữa, đã chuyển tiếp tất cả tin nhắn cho anh ấy. Câu trả lời của cảnh sát Khả An khiến tôi rơi vào tuyệt vọng. Tôi không nhận được gì cả. Tiểu Vi cũng không tìm thấy người này. Tình huống gì? Tại sao tin nhắn và ảnh chụp màn hình liên quan đến anh ấy không thể gửi cho người khác được? Tôi đã thử lại nhiều lần, nhưng không thể gửi được. Cảnh sát An gửi ảnh chụp màn hình giao diện bên kia của anh ta. Thật sự chỉ có cuộc trò chuyện của tôi là bong bóng. Tôi tức giận ném điện thoại sang một bên. Thôi đi, anh ta là cái quái gì vậy? Không chỉ không xóa được, thậm chí ảnh chụp màn hình cũng không gửi được. Bộ đồ ngủ của tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh, càng ngày càng sợ. Tin tức đột ngột. Trong đêm khuya im lặng vô cùng chói tai. Rất có thể lại là người đó gửi đến. Tôi sợ quá không dám nhìn. Do dự một lúc, vì tò mò nên đã mở điện thoại. Quả nhiên người đó lại gửi một bức ảnh khác. Cảnh trong ảnh chính là cửa chính của tòa nhà đơn vị của chúng tôi. Trên kính cửa, một cái bóng mờ và tối. Không ngờ tên điên này lại đến sớm như vậy. Giây tiếp theo anh ta gửi một câu. Tôi đến để nói chuyện với bạn. Tôi nhìn ảnh anh ta gửi. Tim đập mạnh. Cuốn chặt chăn, nằm trên giường. Nhìn chằm chằm vào điện thoại. Ảnh đại diện màu đen lại gửi tin nhắn. Tôi đang ở tầng dưới. Sau đó, anh ấy nói tôi đang ở trong thang máy. 2 phút nữa,
Anh ấy gửi tin nhắn mới, tôi đang ở hành lang. Tôi bắt đầu run rẩy. Mồ hôi túa ra, 1 phút nữa. Tin nhắn lại bật lên, tôi đang ở cửa nhà bạn. Trong bóng tối đang đứng một cái biến thái. Tôi ngồi dậy, nhìn vào phòng khách qua cánh cửa phòng ngủ không khóa. Tôi không thể tưởng tượng được bản thân sẽ bởi vì nhất thời lỡ miệng và gây ra chuyện này. Bây giờ thật sự rất hối hận. Nếu thời gian có thể quay lại 2 tiếng trước, tôi chắc chắn sẽ là một người lướt video ngắn lịch sự. Tiếng gõ cửa vang lên. Tôi thông minh, chịu đựng nỗi sợ hãi bước ra khỏi giường, tay nắm chặt con dao làm bếp vừa lấy từ nhà bếp. Lòng bàn tay đầy mồ hôi lạnh, lặng lẽ đến gần cửa. Tôi dán mắt vào mắt mèo. Tôi nhìn thấy một người đàn ông đứng ngoài cửa, hắn cúi đầu xuống, đội mũ lưỡi chai, không nhìn rõ mặt. Hắn mặc áo mưa màu đen, che chắn các đặc điểm khuôn mặt chính. Tôi nhìn chằm chằm hắn không dám thở. Kẻ điên muốn đuổi tôi đi. Cho tôi một cánh cửa. Tiếng gõ cửa, nó đập vào dây thần kinh căng của tôi. Trong mắt mèo hắn càng ngày càng gần, sau đó mạnh mẽ dán mắt, một con mắt đỏ ngầu chiếm toàn bộ mắt mèo. Hắn nhìn thẳng qua mắt mèo với tôi. Hình như có thể nhìn thấy tôi. Tôi không cẩn thận kêu lên, nhanh chóng gọi điện thoại báo thức. Hắn đến rồi, hắn đang đứng ngoài cửa nhà tôi. Được rồi, chúng tôi sẽ đến ngay, đừng mở cửa. Vừa cúp điện thoại xong, tiếng gõ cửa dừng lại. Đêm trở lại tĩnh lặng. Hắn nghe thấy tiếng tôi gọi cảnh sát. Vì vậy, bạn đã sợ hãi. Tôi không dám thư giãn, nhìn lại mắt mèo. Người đàn ông mặc áo mưa đen đã biến mất. Trong hành lang tối không có ai. Nhìn chằm chằm mắt mèo lại nhìn một lúc lâu, lúc này mới yên tâm. Rồi lây bước nặng nề về phòng ngủ. Ngón tay kéo màn hình điện thoại, nhìn vào tin nhắn anh ấy vừa gửi đến. Thật đáng sợ. Đột nhiên, một tin nhắn mới bên dưới đột nhiên nhảy vào mắt. Này, tôi ở phía sau bạn. Tôi hét lên, dùng mũi đâm vào phía sau. Trong bóng tối lại có một khoảng trống, không gì cả. Tôi nhanh chóng bật đèn lên, thở hổn hển nhìn quanh phòng khách. Không có ai khác ngoài tôi. Tôi lau cái trán đầy mồ hôi. Làm lâu rồi. Sau đó gục xuống ghế sofa. Làm bà già sợ chết khiếp. Tôi mới nhận ra mình đã bị sốc. Người đó không vào được. Lại nghe thấy tôi gọi cảnh sát và bỏ chạy. Khi rời đi, con không quên gửi một tin nhắn lừa đảo để làm tôi sợ. Thật là một con chó. Đột nhiên cánh cửa lại vang lên. Lần này âm thanh càng gấp. Sao vẫn chưa đi? Tôi lập tức đứng lên, sợ hãi chạy đến cửa. Nhìn ra ngoài theo mắt mèo. Nhưng lại thấy một người không ngờ tới. Bạn đại học của tôi Sử Chân Hương. Hai chúng rơi học chung 4 năm. Sau khi tốt nghiệp đều ở lại địa phương làm việc, cho nên bình thường còn có qua lại. Hắn cau mày, có vẻ như rất vội vàng, gõ cửa không ngừng. Tôi có chút do dự vặn mở khóa. Cửa từ từ đẩy ra một khe nhỏ. Nhìn hắn hỏi anh Sử, tại sao bạn đến chỗ tôi vào nửa đêm? Bạn quên là tôi đã nói với bạn 2 ngày trước. Tôi đang phỏng vấn một công ty tốt. Có ấn tượng là bộ phận nhân sự đã gửi tin nhắn cho tôi, thông báo cho tôi vào vòng trong rồi. Ồ, tốt quá. Chúc mừng. Nhưng tôi không thể cười được. Chúng tôi nói chuyện này cách nhau nửa đêm. Thật kỳ lạ. Sử Chân Hương nửa đêm không ngủ, đi xa thế này chỉ để nói với tôi chuyện này. Điều này không bình thường chút nào. Tôi lại nhìn chằm chằm vào mặt cô ta. Người này cười rất phấn khích, miệng sắp đến sau tai rồi, giống như một chiếc mặt nạ búp bê. Trái tim bất ngờ. Một ý nghĩ khủng khiếp lóe lên trong đầu tôi. Có thể người trước mắt này không? Hoàn toàn không phải Sử Chân Hương, mà là tên điên đó giả vờ. Tôi cầm chặt con dao trong tay, căng thẳng nhìn Sử Chân Hương trông kỳ lạ. Không dám mở cửa. Hắn có chút ngượng ngùng nói Tiểu Diệp, tôi đến để mượn trang phục công sở của bạn. Công ty đó phỏng vấn yêu cầu nhận việc với trang phục chính thức. Tôi đã chạy cả ngày mà không tìm thấy cái nào phù hợp. Tôi nhớ bạn có một bộ khá tốt. Thì ra là như vậy. Những nghi ngờ trong lòng tôi đã được xua tan. Mở cửa cho hắn vào, bởi vì sáng mai có buổi phỏng vấn, vẫn còn gấp. Tôi sợ bạn ngủ rồi nên không gọi điện thoại trực tiếp đến đây. Xin lỗi. Không sao, dù sao tôi cũng không ngủ. Trong lúc nói chuyện, tôi sẽ lấy bộ đồ công sở đó, lấy nó ra khỏi tủ quần áo. Sau khi cô ấy thay vào, cô ấy hài lòng nói, tốt, vừa vặn. Vậy thì tôi sẽ về trước, không cản trở bạn nghỉ ngơi đâu. Vậy chúc bạn phỏng vấn thành công nhé. Sử Chân Hương đẩy cửa vừa bước chân ra. Tôi mở miệng gọi cô ta lại. Khi bạn vừa lên đây, có thấy một người mặc áo mưa màu đen không? Nhớ lại tên điên vừa rồi, hắn chỉ mới đi chưa đầy 2 phút. Hương đến gõ cửa.
Hai người rất có thể gặp ở trong thang máy hoặc trong hành lang. Không ngờ hắn lập tức lắc đầu không có. Tôi đến nhà bạn từ tầng 1. Tôi chưa từng thấy một ai trong suốt hành trình. Lạ thật, hắn đi nhanh thế sao? Hay là hắn ta chưa bao giờ rời khỏi khu phố? Vẫn đang trốn trong một tầng nào đó. Thấy cô ấy đi, tôi nhanh chóng nắm lấy cánh tay cô ta và nói, lát nữa bạn hãy đi. Bây giờ trong khu phố có thể có một kẻ điên. Chờ tí, chắc là cảnh sát sẽ đến đây. Hãy chắc chắn rằng không có vấn đề gì trước khi bạn rời đi. Cảnh sát, tình hình thế nào? Đối mặt với vẻ mặt nghi hoặc của Sử Chân Hương, tôi đưa ra nguyên nhân và kết quả của sự việc, kể lại tất cả những gì. Chỉ vì bạn mắng anh ta một câu trong phần bình luận, hắn đến đánh bạn. Cái gì thế này? Cô ấy vỗ lưng tôi sau khi nói xong, cười nhẹ một tiếng cũng được. Tôi không sợ đâu, sáng mai cô ấy có buổi phỏng vấn. Tôi phải đi đây. Cảm ơn bạn đã nhắc nhở. Nhìn bóng dáng hắn đi xa, tôi phải đóng cửa lại. Lúc này dưới lầu vang lên tiếng chuông báo động. Tôi thường nói một hơi thở cuối cùng cũng không sao, nhưng tôi sẽ sớm mở ra một chuyện kinh khủng hơn. Ngày hôm sau, tôi bị tiếng người ngoài cửa sổ đánh thức. Chửi thề đứng dậy kéo rèm cửa ra xem. Không buồn ngủ trong nháy mắt. Có 2 chiếc xe cảnh sát đậu dưới lầu. Vài cảnh sát đang ở trong bồn hoa cách đó không xa, kéo một vòng dây cảnh báo màu vàng. Trên cỏ có một tấm vải dài màu đen. Bên ngoài dây an ninh có đầy người. Họ ngồi thành một vòng tròn và nói chuyện. Tình huống gì? Có người chết rồi. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy cảnh này. Không khỏi có chút sợ hãi. Lúc này điện thoại bật lên một tin nhắn. Tôi cầm lên xem, là từ cảnh sát An. Lát nữa cô đến đồn cảnh sát, có chuyện muốn hỏi. Có chuyện gì cần đến đồn cảnh sát hỏi? Đầu óc tôi đang kêu. Một ý nghĩ khủng khiếp nảy ra trong lòng. Do sự nửa ngày vẫn là gửi qua. Trung Si An, người bị rớt có biết tôi không? Vâng, một từ rất ngắn, nhưng làm cho tôi như nắm sét đánh. Như cái xác trong bồn hoa. Là Chân Hương sao? Tôi chớp lặng. Nhìn tấm vải đen trên bồn hoa, trong lòng nặng nề như đè một tảng đá. Người hôm qua còn tốt, qua một đêm thì không còn nữa. Tôi không thể tin được. Chạy xuống cầu thang, đi thẳng vào dây cảnh sát. Chạy 2 bước nhưng bị một cảnh sát chặn lại. Hắn giữ tôi lại, lớn tiếng hét lên, người không liên quan cấm vượt dây răng. Hiện trường vụ án không phải là tôi. Hắn biết tôi. Người đó là bạn học của tôi. Tôi giải thích không mạch lạc. Làm ơn, hãy để tôi xem đó có phải là bạn tôi không. Chúng ta mới gặp nhau hôm qua. Cảnh sát không chút do dự đẩy tôi ra. Thì thầm, tôi khuyên bạn không nên xem. Nghĩa là sao? Hắn nhìn tấm vải đen trên bồn hoa. Sắc mặt hơi khó coi, bởi vì cái xác đó không còn nguyên vẹn. Tôi đã đóng băng, lộn xộn ra khỏi dây cảnh báo. Trong đầu lặp lại lời cảnh sát nói. Nạn nhân bị cắt thành nhiều mảnh, phân bố trong cỏ xanh khắp khu vực. Chúng tôi tìm cả buổi sáng, nhưng vẫn còn một cái tay trái không tìm thấy. Tim tôi đập mạnh, khó thở. Đi bộ nặng nề về phía giếng. Nhìn điện thoại trong tay. Trên màn hình là vòng kết nối bạn bè của tôi, hiển thị một bức ảnh. Trong ảnh tôi mặc trang phục công sở, tự tin chụp ảnh tự sướng trước gương sàn phía trước. Đó là chụp vào ngày tôi gia nhập công ty, nhưng tôi không thể tưởng tượng được bức ảnh này cuối cùng sẽ rớt Sử Chân Hương. Sau khi cô ấy rời khỏi nhà tôi đêm qua, chắc là bị theo dõi rồi, bởi vì mặc quần áo của tôi, kẻ biến thái đó nghĩ đó là tôi. Cho nên Sử Chân Hương căn bản là chết thay tôi. Cơ thể tôi hơi run. Tôi nhớ cô ấy đã mong đợi đêm qua. Sự phấn khích trong buổi phỏng vấn sáng nay, cảm thấy vô cùng tự trách. Trong lòng thầm mắng xúc sinh. Đột nhiên WeChat nhảy ra một tin nhắn mới. Mắt tôi mở to. Lại là hình đại diện màu đen đó. Này, rất nhầm người, không sao đâu. Sắp đến lượt bạn rồi.